Ok, hello, hello mọi người. Mọi người có đang nghe Alice nói rõ không nhỉ? Hello Little Blue, hello, good evening. Ok, hello cô Little Blue nha. Chào mừng mọi người đã đến với buổi AMA ngày hôm nay của Ancient8 cùng với lại Metalcore. Và Metalcore là một con game mới mọi người, một con game cực kỳ bá cháy luôn, một con game mà kiểu combat đánh nhau y sử đùng bắn súng, nói chung là cực kỳ thích hợp cho những bạn nào mà thích chơi mà cảm giác mạnh ha. Hello Hải nha, hello Hải, hello Hanamichi. Hello Kim Mì. Ủa sao Kim Mì vậy đây? Alice mà đâu phải Kim Mì đâu. Thôi, thua. Lộn tôi với Kim Mì quá buồn. Tôi sẽ make Kim Mì là mấy người lộn tôi với Kim Mì. Hello Quân nha, hello Quân. Ok, bữa nào đó mình sẽ mời Kim Mì vào đây stream cùng với mọi người nha, mọi người ok không? Ok, rồi ngày hôm nay thì như mọi người biết là buổi AMA này sẽ là một buổi mà mình có thể tìm hiểu, khám phá và trò chuyện với lại, gọi là, core team của Metalcore và mọi người sẽ có rất là nhiều cơ hội để đặt những cái câu hỏi cho đội ngũ của team, cũng như là mọi người có bất kỳ thắc mắc gì. Tại vì sắp tới thì Alice nghe đâu đó có một cái tin là rất là, gọi là, hoành tráng, không, rất là hoành tráng đến từ Metalcore là NFT min, nên là mọi người có bất kỳ thắc mắc nào về gameplay hay là về tokenomics hay là về bất cứ cái gì mọi người có thể đặt ở trong phần chat để mà có cơ hội được nhận những phần quà vô cùng hấp dẫn trong buổi stream ngày hôm nay á. Ok, ôi trời Kiwi nha. Ok rồi mọi người nếu như mọi người nãy giờ có nghe Alice nói rõ, nếu mọi người nghe Alice nói rõ mọi người có thể comment số 1 để cho Alice biết được không ạ? Comment số 1 nha mọi người. OK, và trong buổi stream ngày hôm nay thì, sẽ không có một mình Alice đâu, mà sẽ có, Justin. Justin sẽ là người đồng hành cùng với Alice, Justin sẽ là người host chính, còn Alice sẽ là translator, sẽ là người dịch ra cho mọi người. Cho nên là hy vọng là mọi người sẽ đồng hành cùng với Alice cũng như là Justin nha. Bây giờ mọi người hãy, comment 1 để mà cùng chào mừng Justin lên để cùng gặp mọi người được không nhỉ? OK, hello Quân, hello Lumpo. OK, mọi người nghe mình nói rõ, đúng hông? Good, good, good. Hi, Justin. Hello. What's going on, guys? Ancient8 family. How's everybody doing tonight? Thank you guys so much for coming by and joining us for tonight's AMA. We are really excited. We have some special guests here with us tonight. We're going to be chatting with the team from Metalcore. So we know you guys are have some good questions for the team, and we're excited to learn more about the game and what they're working on. So we're going to be here actually joined by two special guests tonight. We were lucky enough to have not one, but two. The first one being, yep. Oh, wait a You little want to bit, jump in there, because Alice? like I think that before we introduce our guest tonight, I want to show everyone like a little bit gift from our guest tonight. Oh, that's right. Almost That's forgot it. I right. almost forgot it. Yes. Yeah, we got to Okay. show them we got to show them a little highlight real quick. Ok, hello mọi người thì ngày hôm nay trước khi mà Alice cũng như là Justin sẽ giới thiệu hai vị khách mời cho mọi người á, thì có một món quà từ hai vị khách mời muốn cho mọi người xem, thì bây giờ Alice sẽ cho mọi người xem trước cái này là cái gì để cho mọi người cảm nhận về con game này như thế nào nhé. Ok, you guys ready? Let me share the screen. Yeah, let's do it. Right.
OK, mọi người cảm thấy như thế nào? Mọi người cảm thấy như thế nào? Mọi người cảm thấy như thế nào về cái trailer vừa rồi? Đây là cái trailer của cái con game Metalcore ha mọi người, một con game mà chúng ta sẽ cùng tìm hiểu trong ngày hôm nay đó. Okay, so how do you think about it, trailer, Justin? How do you think about it? I was not able to hear audio. I don't know if you guys could hear audio on your side. I wasn't able to hear the audio, but the visuals look incredible. It looks like a movie. Literally, it looks like a scene from a movie. The gameplay looks smooth, looks action packed. So, very excited to see and learn more about this game. Cool. Somebody asked like when game launch, and somebody comment that the game is like super attractive. Nice. So cool. Okay, so are you guys ready to see our guest tonight? Nếu như mà mọi người đã cảm thấy nếu như mọi người đã sẵn sàng để mà chào đón hai vị khách ngày hôm nay của chúng ta rồi, mọi người hãy comment hi để cùng chào đón hai vị khách mời lên sân khấu cùng với chúng ta nhé. Okay. I tell everybody if they are ready to see our guest tonight, please comment number 2. All Okay, right, so all your right. turn, Let's see it. Justin. Awesome. I just want to say hello as well. Hi, Little Blue. Hi, Tin. Hi, Tao. What's going on, Woong? Nice to see everybody here. And by the way, if we can go ahead and drop the link to the trailer as well in the chat at some point. So just in case anybody had any audio issues, you guys can definitely go check out that trailer and watch it in full audio and visual. All right, chat's dropping twos. They want us to introduce our guests. So first we have Mr. Sam Kim, who is the CEO of Infinite Games, and Infinite Games is the publisher of Metalcore. And then we are also going to be joined today by Mr. Jonathan Moses, who is the executive producer of Metalcore. So the big boys came to join us on the chat today. So we were really honored and excited to have you guys here. Thank you for taking the time out of your day to come chat with us. We know it's early on your side of the world, so we really appreciate your time for coming to join us today and share with the community more about this project. Xin chào everybody, Ancient8 family. How are you guys doing? Nice. Excited to be Nice. here. Awesome to have you guys. I see Sam is still sharp with his Vietnamese. That's always cool to see. All right, guys. So let's go ahead and let's jump into a little bit of an intro because we would definitely like to hear a little bit more about you gentlemen first before we get into the game. So can you first tell us just a little bit about yourselves and just share some basic information or just a little bit about the Metalcore project and kind of what brought you to the project? Yeah, Jonathan, you want to kick it off? Sure. As you said, super happy to be here. Hello, everybody. So my name is Jonathan. I'm the executive producer at Infinite Games on Metalcore. I've been in the games industry for a little over 25 years, working at sort of traditional game companies like Activision and Electronic Arts and Atari and Disney and all of that, making traditional games for console and PC and free to play. And I'm super excited about what blockchain technology brings for games, what we're able to do with sort of unlocking player agency and opportunities. And that definitely got me in talking with Sam and all the cool things we're planning to do for Metalcore. And I probably gave Alice way too much to translate. I'll stop there. Yes, nice. Thank you, Jonathan. Thì lúc nãy là Justin đã có giới thiệu cho mọi người hai vị khách mời ngày hôm nay của chúng ta, đó là Sam, là anh là CEO của CEO của Infantry Game và cũng như là cố vấn của Metalcore. Còn Jonathan thì lúc nãy anh có giới thiệu sơ cho mọi người một chút xíu, thì Jonathan là executive producer của Metalcore, tức là kiểu nhà sản xuất điều hành của Metalcore đó. Và anh nói là anh rất là vui khi có mặt trong buổi AMA ngày hôm nay, và anh có giới thiệu sơ một chút xíu đó là anh đã làm ở trong cái ngành game này đã được 25 năm rồi, và trước đây thì anh cũng đã làm rất là nhiều game, những cái tựa game truyền thống, làm những cái game về PC cho console nè, rồi và sau đó thì anh bắt đầu thấy được cái tiềm năng của blockchain có thể kết hợp vào với những game truyền thống này như thế nào, và anh bắt đầu kiểu cảm thấy hứng thú về nó, về cái việc mà blockchain có thể giúp cho những cái tựa game truyền thống có thể phát triển và có thể phát triển hơn nữa. Ví dụ như là những cái quyền mà mọi người có thể sở hữu, trước đây mọi người không thể sở hữu những cái đồ vật của mình, thì bây giờ mọi người đã có thể tự sở hữu những đồ vật đó của mình chẳng hạn. Đó, và sau đó thì anh gặp Sam,
Ok, cho nên là sau đó thì anh gặp Sam và bắt đầu cảm thấy hai người có một cái sự connect với nhau và bắt đầu phát triển lên Metalcore. Okay, yeah, I think I'm done with it. So yeah, Sam. All right. I understood all of it. No. All right. Hey, guys. Great to be here. My name is Sam Kim. I'm the CEO of Infinite Games, which is the publisher of the game Metalcore that we're all here to talk about. I've been a startup founder for pretty much all of my career, except for 3 years that I spent in Vietnam, working for the World Bank. Justin and I were kind of just talking about it earlier, but it was supposed to be 6 months, but I loved my time there so much that it turned into 3.5 years, and I still go back, as frequently as possible, once or twice a year. But having said that, I've been in the startup space most of my career, like I said. More recently, the past 5 years, I've been building in blockchain, working on digital advertising and solutions using the blockchain, a data oracle called Umbrella, and now Metalcore. So I'm excited to marry like the two of my big passions, which are blockchain and gaming, and to be able to take guys like Jonathan and help them realize their dream and vision of creating this Web3 game. Okay, thank you, Sam. Ok, thì giới thiệu với mọi người đây là anh Sam Kim, anh là CEO của Infinity Game và đây cũng là kiểu publisher của Metalcore luôn. Và anh cũng đã có hơn 20 năm kinh nghiệm ở trong các công việc liên quan đến game cũng như là xây dựng các gọi là những cái phần mềm ở trên thiết bị di động, rồi công nghệ quảng cáo và trò chơi và liên quan đến blockchain ha. Và trước đây á, thì anh cũng từng là CEO và đồng sáng lập của Lucidity nữa. Và anh nói á, là anh cũng đã từng làm việc, thực sự ra anh cũng đã từng đến Việt Nam rồi mọi người, anh cũng đã từng đến Việt Nam rồi và anh đã từng làm việc ở World Bank được 3 năm rồi ở Việt Nam đó mọi người. Ok, và trong 5 năm qua thì anh cũng đã tìm hiểu và làm những cái việc liên quan đến blockchain nè, rồi tìm hiểu về những cái virtual world, nói chung là những thứ liên quan đến blockchain, về metaverse, kiểu như thế các thứ. Và anh cũng nói là anh cũng đã từng có làm một cái dự án Oracle rồi. Nếu mà mọi người thích thì mọi người có thể tìm hiểu thêm sâu nữa ha. Còn ở đây thì mình chỉ nói sơ như vậy thôi, và cái dự án về Oracle đó cũng khá là thành công, cũng khá là rất là nice đó mọi người. Ok, và sau đó thì anh cũng gặp được Jonathan và những người khác ở trong team nữa, và từ đó thì mọi người come up với nhau và mọi người bắt đầu phát triển và làm việc nên cái gọi là Metalcore, một con game Metalcore ha. Okay, yeah, I think that's enough. All right, awesome. Thank you so much, Alice, and thank you, gentlemen, for the introduction. Very, very cool to hear that that your backgrounds have led you to where it's led you now, working on this project. I think all four of us could definitely agree. The marrying of blockchain and gaming is an exciting space to be building in now. So, yeah, I would love to hear a little bit more, and I'm going to kind of throw these questions out there, and either one of you two can choose to pick it up, or you're both more than welcome to answer as well if you have some varying perspectives that you'd like to share. So we'd like to know a little bit more about the name, actually, Metalcore. Where did the name originate from, and kind of the concept for the game? Jonathan, you want to take the story part? Okay, so yeah. Okay, so why are you guys like choosing who want to answer this? I will translate a bit this question to everyone. Okay. All right. Sounds Okay. good. Okay, thì lúc nãy là Justin có đặt câu hỏi đó là thì không biết là cái tên là Metalcore này nó xuất phát từ đâu, và cái ý nghĩa, cái câu chuyện đằng sau Metalcore này là gì, thì không biết là Sam hoặc là Jonathan có thể chia sẻ cái này với chúng ta không nha? Okay, yeah, here you go. All right, so I can tell you guys about the story of Metalcore, or the narrative. Anyway, the whole game takes place. There's 5 colony ships leave the solar system to set out for a better world on Kerbos, and about with 500 years left to go in their journey, the main capital ship explodes in outer space for no good reason. But the resulting blast basically wakes up 3 of the other ships. They're the cryopods. And so with 500 years left to go in their trip and no way to talk between the ships, you've got these people who are having to struggle to figure out how to make life work on their own ship. And they kind of evolve their own a way of governing themselves and taking care of their society. And then when they eventually land back on the planet, what left is 5
groups of people, or 5 ships of one group of people that were all happy land, and just, you know, all have their own way of wanting to do things, and war breaks out. Whoa. Good luck translating that Okay. one. Yeah. Nice story. Okay, nice story. Okay. Actually, I've read the lore. Is that the lore in the like light paper? Yeah. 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 Actually, I read it before, so maybe I can summarize it. Go for Okay, it. nice. Yes. Okay, thì lúc nãy anh Jonathan có cái câu hỏi đó là về cái câu chuyện đằng sau cái tên Metalcore này, thì anh Jonathan đã nói tóm tắt cho mọi người, cho chúng ta về cái gọi là mình sẽ dịch đúng hơn, nó sẽ là cái cốt truyện đằng sau cái tên Metalcore này. Thì cái ý tưởng, cái cảm hứng để mà mọi người làm ra được cái game này đó là mọi người dựa vào một cái gọi là solar system, cái hệ mặt trời đó mọi người. Thì mọi người đặt bối cảnh vào năm 2273, đó là một cái tương lai rất là xa. Và ok, thì cái đế chế mặt trời nó tan rã ra, và các hành tinh là vành ngoài nó tuyên bố là độc lập khỏi cái hệ khỏi cái hệ thống trung ương đó, khỏi cái hệ mặt trời đó, và nó xảy ra một cái cuộc nội chiến. Thì ước mơ của các nhà khoa học đó là tạo ra một cái cuộc sống kiểu tốt đẹp hơn, và kiểu giống như là sẽ làm ra những cái thí nghiệm với những cái công nghệ nano, và nó dẫn đến một cái thiết bị nano nào đó có thể chạy được bằng cái năng lượng mới, một cái năng lượng nào đó mới. Ok, nghe nó hơi trừu tượng không mọi người? Và thì nó sẽ được gọi là kiểu nhà chế tạo, và hầu hết mọi thứ đều được tạo từ những cái nguyên liệu rất là thô sơ. Ok, và sau cái quá trình xây dựng kéo dài khoảng 10 năm đó, thì cái nhà chế tạo và những cái tàu du lịch này kia thì đã được tạo ra được những cái tàu chiến đấu, rồi những cây súng này kia, vũ khí các thứ. Ok, và và một cái lộ trình đã được kiểu lập kế hoạch để mà tiếp cận một cái nhánh xa xôi của thiên hà. Ok, và cho nó thấy là mọi người có thể sống ở trên đó, tại vì nó có rất là nhiều khoáng chất mới, và họ đã bắt đầu tiếp cận cái nơi đó. Ok, và khi mà đến cái ngôi nhà mới á, thì cái con tàu đó bị phát nổ. Con tàu đó bị phát nổ và kiểu giống như giết hết tất cả mọi người trên tàu, rồi những cái mảnh vỡ nó nổ ra làm hư hại này kia các thứ. Rồi những cái thủy thủ ở trên thuyền á, thì kiểu giống như là bị thoát khỏi cái kiểu đông lạnh đó, và kiểu bắt đầu thức dậy điên cuồng, và giống như là không có còn ổn định nữa. Nhưng mà tuy nhiên thì cái con tàu mẹ đó thì nó cũng kiểu gọi là vẫn cũng khá là may mắn là vẫn còn, nhưng mà cũng không có bị hư hại nhiều lắm. Và ok, nó vẫn tiếp tục gọi là sinh tồn được ha mọi người, và trải qua nhiều thế hệ trên những cái con tàu này á. Thì những cái xã hội mới, những cái gọi là những cái phe phái mới đó bắt đầu nó phát triển ra, và có cái 3 phe rất là gọi là được gọi là thấy rõ nhất ở trong cái xã hội lúc đó, nó là Enterprise, rồi Metappunks và Robert Stuyvesant. Ok, và khi 3 phe này đạt đến đỉnh cao sức mạnh của họ, tức là họ đã quá mạnh rồi á, thì họ bắt đầu là đục khoét những cái gọi là những cái lãnh thổ của nhau, và cố gắng là chế tạo ra những cái vũ khí, những cái con tàu để mà có thể bắt đầu đi chiếm đóng những cái chỗ, những cái gọi là những cái nguồn tài nguyên của những cái phe phái còn lại, để mà giành cái sự thống trị ở cái nơi đó. Đó, ok. Thì đó là cái gọi là cái câu chuyện, cái cốt truyện đằng sau cái Simulator Core đó. Và cái gameplay nó cũng sẽ dựa trên những cái sự chiến đấu với nhau để mà giành lãnh thổ, và giành những cái gọi là nguyên liệu, những cái vật liệu có ở trên cái hành tinh đó, tại vì đó là một cái hành tinh rất là giàu tài nguyên. Ok, và Alice tin là khi mà mọi người chơi con game này, mọi người sẽ rất là cuốn, tại vì cái việc mà mọi người chiến đấu với nhau và giành được lãnh thổ, nó cũng sẽ ảnh hưởng tới cái việc mọi người earn như thế nào. Cho nên là ok, bây giờ chúng ta sẽ cùng tìm hiểu tiếp với lại hai vị khách mời này để xem là gameplay nó sẽ có những gì thú vị nhá. Okay, yeah. I think that's enough for the audience about the story behind the Metacore. Awesome. Thank you so much, Alice, for the good translation. Absolutely. Thank you, Alice. I think you did a better job than Jonathan. She's working hard out here. I did a lot of research. I think so. That's amazing. All right. So we would love to hear a little bit more about where you guys are in your roadmap for the project, and kind of going forth for your plans for 2022. So kind of catch us up, update us where you guys currently are, and where you're headed now on the roadmap for the project. Alice, you want to translate? Yeah. Okay.
So thì I got a little bit confused, like switching between two languages. Thì lúc nãy Justin sau khi mà nghe xong cái câu chuyện xong á, thì Justin rất là háo hức và Justin rất là muốn biết về cái hiện tại thì là họ đang ở những cái giai đoạn nào của cái việc phát triển con game Metalcore này rồi, và những cái dự định sắp tới ở trong tương lai thì họ có những cái bước tiến nào hay không, và có những cái điểm gì đặc biệt mà họ muốn thông báo với lại tất cả mọi người không, thì bây giờ chúng ta cùng nghe nhé. Yeah. All right. So let me catch you guys up on where we are today, like, and how we got here. So we started kind of the development of this game about 10 months ago. From the original idea, kind of refining the idea, creating a game development document, building up the team, etc. And so we were fairly early in its start, right? So it's been about 10 months. And so we're going to do our alpha release of the game sometime this coming September. And each month thereafter, we will release subsequent updates until, like, by the end of this year, we expect to have a fully playable, like, PvE version of the game. The game has both PvE and PvP, but towards the end of the year, the PvE will be in full release. And so because we're ready for the September alpha launch, we're going to now start our first NFT drop, which is the infantryman, and that'll happen at the end of this month. Those who participate and purchase an NFT at the end of this month will be able to participate in the alpha play sessions, provide us feedback into the game, help us design and develop the game, etc., until we get to that full launch of PvE. The game is also designed largely to have faction-based wars. So 50v50, like massive 50v50, like giant tanks, robots, and aircraft, like battling it out. So Ancient8 going out, forming a 50-person guild and destroying their nearest competitors. That's right? Gonna be fun. And taking their loot, right? Like that's what it's about. Like that's what the gameplay is about. And so that'll happen kind of early in 2023. So the game is designed so that in PvE you're progressing your character, your vehicles, and your mechs, and then taking them ultimately into the big faction wars where that's where the high stakes battles are taking place. So yeah, that's the roadmap right now. Oh, sorry, I mute my mic. Okay, I gotcha. Thì anh Sam vừa mới chia sẻ cho chúng ta về cái gọi là những cái mà họ đang làm hiện tại về những cái plan, những cái kế hoạch ở trong tương lai gần cũng như là từ đây cho đến hết năm. Thì anh chia sẻ với chúng ta là thực ra là mọi người đã bắt đầu làm con game này được từ 10 tháng trước rồi mọi người. Từ 10 tháng trước rồi, và họ bắt đầu lên những cái idea đầu tiên, lên những cái bản phác thảo, rồi sau đó họ tập hợp những cái thành viên ở trong team nè, rồi build ra một cái team rất là mạnh. Nếu mà mọi người có xem qua về cái website của Metalcore, mọi người kéo xuống dưới ở phần team á, About Us á, thì nó có hiện lên cái phần là team của game rất là mạnh mọi người. Và dự định đó là họ sẽ cho ra mắt cái bản alpha trong cái khoảng tháng 9 của năm nay, và rồi sau đó họ sẽ dần dần update dần những cái lỗi, fix những cái bug từ lúc đó cho đến hết năm. Và rồi sau đó thì họ định là sẽ cho ra cái gọi là cái hệ thống chiến đấu là PvE trước, xong rồi sau đó sẽ tới PvP. Và họ nói là PvP thì maybe là sẽ xem là tình hình update như thế nào, nhưng mà chắc chắn là cái PvE là sẽ cho ra mắt full trong năm nay. Ok, rồi họ cũng chia sẻ về cái việc là NFT drop, là cái việc mà họ sẽ bán và họ sẽ cho mọi người gọi là mint NFT đó. Thì chắc là nếu mọi người có theo dõi tin tức của Ancient8 hay là của Kairos hay là của Metalcore thì mọi người cũng thấy được là trong tháng 7 này họ sẽ có một cái đợt gọi là mint NFT Genesis là Infantry. Thì cái đợt đó là mọi người nếu mọi người muốn, mọi người có thể đọc thêm thông tin, và Alice sẽ để một cái đường link về cái việc mint đó cho mọi người nắm rõ thêm. Nhưng mà nói sơ qua á, thì cái việc mint đó là mọi người sẽ được để Alice nhớ nha, sorry mọi người, thì sẽ có khoảng 10.000 NFT sẽ được mint trong đợt đó, và mỗi NFT sẽ là 50 USD Matic. Ok, và cái vòng mint nó sẽ là nằm trong khoảng cuối tháng 7, nên là mọi người nhớ theo dõi để không bỏ lỡ nha.
Rồi sau khi cái đợt mint đó thì sẽ tới cái alpha release. Alpha release này nó sẽ ưu tiên cho những người nào nắm giữ NFT nè. Đó, và cái thể loại chơi thì sẽ là PvE trước. Mọi người sẽ đấu PvE trước ha. Rồi sau đó khi mà đấu PvP á, thì mọi người sẽ sử dụng những cái máy chiến đấu, xe tăng, vũ khí này kia các thứ. Và ở trong đó nó có một cái chế độ có liên quan tới, gọi là, guild á nha mọi người. Có một cái chế độ nữa mà Alice nghĩ là tí nữa thì mình sẽ nói sâu hơn, tại vì nếu mà bây giờ nói nhiều quá thì nó lộ ra mất. Đó, thì để cho mọi người có gì còn đặt câu hỏi cho các vị khách mời ở đây nữa thì Alice chỉ nói sâu một chút, anh cũng nói sâu một chút, đó sẽ là A8 sẽ là một trong những cái guild khá là mạnh để mà sẽ đi chiến đấu với lại những cái guild khác. Đó, nên là nếu như mà mọi người muốn tham gia game mà mọi người, gọi là, còn hơi e dè và chưa có vốn chẳng hạn, thì mọi người có thể tham gia vào guild Ancient8 để mà chúng ta cùng nhau chiến đấu, là nên một cái guild, một cái bang hội để mà chiến đấu với những guild khác và giành những phần thưởng nha. Tại vì cái phần thưởng dành cho cái việc mà chơi chia phe phái và chia đấu guild như thế này nó sẽ được lợi hơn rất là nhiều lần so với việc là mọi người chiến đấu một mình ha. Ok, rồi như vậy thôi thì kiểu đây sẽ là một cái game kiểu chơi chiến đấu bắn súng cơ giới khí với nhau, và nó sẽ có góc nhìn thứ nhất hoặc là thứ ba tùy, và nó sẽ lấy bối cảnh là một cái thế giới mở, và nó sẽ dựa trên NFT, và hầu hết theo list tìm hiểu thì hầu hết những cái vật phẩm ở trong đó sẽ được xem là NFT. Đó, ngay cả những cái bản thiết kế nó cũng sẽ được xem là NFT luôn. Rồi mọi người vào thì mọi người kiểu sẽ điều khiển một cái xe tăng hay là một cái máy bay nào đó, một cái vật phẩm NFT nào đó, hoặc là một cái súng, và mọi người sẽ chiến đấu với kiểu hàng trăm người khác, tại vì đây là một cái thể loại game MMO mà mọi người. Đó, cho nên là đây sẽ là một cái game rất là thú vị và rất là thích hợp cho những bạn nào thích kiểu game sinh tồn và chiến đấu ha. Okay, yeah, that's all. I think that's enough. All right, thank you, Alice. I did want to squeeze in one quick question there, Sam, on the NFT, the upcoming NFT drop. I know that it's a Genesis collection. Is there going to be any kind of perks for the Genesis collection NFTs versus the next collection that drops for the game? There will absolutely be some additional benefits to the Genesis participants. We're going to be making use of soulbound tokens to mark those who participate, and we'll give more details about that later. We haven't formally announced, but we will. And second, there'll be downstream benefits. Like if you participate in the first mint, you'll be whitelisted automatically for the second mint. There will be secondary benefits when we release tokens, and you'll have like a badge of honor in terms of a skin and the look and feel of the actual vehicles and your character in the game. Very cool. Very, very cool. Awesome. You want to share that, Alice, with the community? Let them know what some of those benefits are and what to look out for. Yeah. Okay, so thì lúc nãy Justin có hỏi thêm một chút xíu về cái đợt NFT mint sắp tới vào tháng 7 đó mọi người. Cái đợt Genesis mint mà Infantry á, thì Justin hỏi là về chi tiết hơn về cái đợt mint đó như thế nào, và nó sẽ có được những cái lợi ích gì so với những cái mint sau hay không, và nếu như mọi người mua cái này mọi người giữ á, thì mọi người sẽ có được những cái lợi ích gì. Thì Sam cũng có chia sẻ sơ sơ thôi, tại vì Sam cũng nói là chi tiết á, thì Sam sẽ share sau. Còn Sam có nói sơ sơ là kiểu khi mà mọi người mua á, thì mọi người sẽ gọi là mọi người maybe là mọi người sẽ được một cái huy hiệu, hoặc là khi mà mọi người giữ thì nó sẽ được những cái việc ưu tiên hơn so với lại những cái người không có NFT. Ví dụ như là mọi người sẽ được chơi cái bản alpha trước nè, những người nào mà giữ NFT thì sẽ được chơi bản alpha trước, rồi mọi người sẽ được maybe là được drop những cái vật phẩm khác nữa, những cái weapon, những cái gọi là, tự nhiên quên mất từ weapon là gì ta, những cái vũ khí những cái vũ khí ở trong game nữa. Đó, là mọi người sẽ có cơ hội được airdrop những cái đó. Rồi và khi mà nếu mà mọi người mà ở trong cái whitelist slot á, thì mọi người sẽ nằm ở trong cái danh sách mà được mint trước. Đó, thì sẽ mint trước vào ngày 26 tháng 7, còn mà cái vòng mà public á, thì nó sẽ là vào ngày 28 tháng 7. Ok, nên là những người đó thì sẽ mint sau. Đó, và khi mint thì nó cũng khá là hên xui. Chắc nếu mọi người ai đã từng mint NFT rồi, mọi người cũng sẽ biết được cái việc mint này nó cũng sẽ hên xui á, kiểu cái độ hiếm nó sẽ hên xui nha mọi người. Đó, rồi
Và để mà có cơ hội, để mà mọi người có cơ hội để nằm ở trong cái whitelist á, thì mọi người hãy đặt những cái câu hỏi ngày hôm nay, tại vì cái phần quà của ngày hôm nay đó sẽ là những câu hỏi nào mà được chọn á. Những câu hỏi nào mà được chọn trong cái AMA ngày hôm nay, mọi người sẽ được một cái whitelist slot để mà mint cái Genesis NFT này, đó là cái Infantry ha mọi người. Cho nên là mọi người hãy đặt câu hỏi ở trong phần chat, cái phần comment á, để mà các vị khách mời của chúng ta có thể đọc và chọn câu hỏi của mọi người để mọi người có cơ hội được nhận những cái phần quà nhé. Okay, I just tell them that if they wanna have a chance to like win an Infantry Genesis whitelist slot, they maybe they drop their question in the comment box so that maybe if you guys choose their question, they will have a chance to win the slot. Yep. Yeah. Awesome. And even if they don't win today, we're giving away a lot of whitelist spots over the next few weeks. So Wow. come join our Twitter, our Discord, and find out about all the different ways you can win. Ok, thì Sam có nói là nếu như mà ngày hôm nay nếu mà mọi người không được chọn câu hỏi mà không có win được cái slot ngày hôm nay á, mọi người vẫn còn rất là nhiều cơ hội vào những cái ngày sau, những cái tuần sau, tại vì họ sẽ cho ra gọi là sẽ give away rất là nhiều những cái whitelist slot này, nên là mọi người hãy theo dõi những cái kênh social của họ như là ở trên Twitter này, hoặc là mọi người có thể join vào Discord nha. Okay. All right, awesome. Yeah, and we will drop links to where they can find you guys on Discord and all your other socials in the chat very soon. All right, so we're going to go ahead and now move on to our community questions. So thank you guys so much for those intro questions. So these questions have been pre-selected. So we want to go ahead and thank the whole Ancient8 family. Thank you guys so much for submitting all the great questions. Unfortunately, we're only able to take a couple, but we want to thank you guys all for taking the time to submit. So we have 5 really great questions that we want to get to, and please be sure to contact our team on Discord if your question is selected, because you will be getting one of those 10 Infantry Genesis whitelist slots that we have available. Okay, so question number 1 is it's gonna be a tough one to say this name, but I think it's Vine Saha. We'll write the name in the chat so you guys know who we're saying. The number is 1055, but they want to know, tell us more about your NFTs and how they utilize in the game. I can see that infantry NFT classes are going to be minted at the end of July. Will there be more classes in the future? You want to translate that one for us, Alice? Thank you. Yeah, cool. So while you guys are thinking about the answer, I will translate a little bit. Thì bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đi qua cái tiết mục thứ hai của ngày hôm nay, của buổi AMA ngày hôm nay, đó chính là câu hỏi từ cộng đồng, và những câu hỏi này đã được chọn từ trước ha. Thì rất là cảm ơn mọi người đã đặt rất là nhiều câu hỏi. Alice thấy ở trong cái form đâu đó hơn cả 1.000 câu hỏi đó, nhưng mà rất tiếc là do thời gian có hạn cho nên là tụi mình chỉ có thể trả lời chọn ra một vài câu hỏi nổi bật để mà giúp mọi người biết thêm những cái thông tin về Metalcore. Thì câu hỏi đầu tiên đó là một câu hỏi đến từ một cái bạn, Alice cũng không biết đọc tên như thế nào cho đúng, Justin cũng không biết đọc như thế nào luôn, thì cái tên là Vineshar. Ok, thì tên của bạn maybe là được chọn, thì có gì mình sẽ đặt cái câu hỏi này ở trên phần chat cho mọi người cùng xem luôn ha. Thì câu hỏi đó là hãy cho chúng tôi biết thêm về cái NFT của game, về cách nó được sử dụng ở trong cái game này nó sẽ như thế nào, như là chức năng của những cái NFT này nó sẽ như thế nào đó. Và bạn thấy là trong cái cuối tháng 7 này nó sẽ có một cái đợt mint cái NFT là Infantry, thì không biết là liệu là trong tương lai sẽ có nhiều cái gọi là những cái class hơn trong tương lai hay là không, hay là chỉ có mỗi một cái class là Infantry thôi. Okay, yeah, so who will be answer this question? Let me take that one. Okay, All cool. right. So yeah, there are 4 different classes of NFTs. We're starting with our infantry, and then we'll be minting the armored fighting vehicles, our tanks, and then the jets, and then obviously our mechs. We're a big mech game. And in game, all 4 classes are what the player will play as in in mixed combat. Like you'll be able to take PvE missions where you want to be a mech to go and stomp into an enemy base, or be an infantry guy and be able to sneak into an enemy base, or a tank to be able to move around the battlefield, or a jet. And so these are how the player will build up their garage, their power, their ability to take on different missions and be successful in both
PvE and PvP. And as a free-to-play game, players will, there won't be just the mints that people will be purchasing, but in the game you'll be able to earn blueprints and tokens and be able to mint your own NFTs within the game and then use those and build up your power. Cool, thank you Jonathan. Thì anh Jonathan có chia sẻ đó là sẽ có tổng cộng là 4 cái loại NFT. Đó là Infantry là cái loại đầu tiên và sẽ được minh vào cuối tháng 7 này. Tiếp theo là cái Vehicle, cái thứ ba sẽ là Aerial và cuối cùng sẽ là Mage. Thì đây sẽ là 4 cái class của game và mọi người có thể sử dụng để kết hợp với nhau để mà ra được một cái đội hình mà kiểu mạnh nhất. Ngay thì cái này thì chắc là mọi người phải tự tìm hiểu rồi. Và bên cạnh đó thì cái đợt min Infantry lần này á, thì nó sẽ khi mà mọi người min ra thì nó sẽ thuộc vào một cái phe phái bất kỳ, giống như ban đầu mình có kể về cái cốt truyện á, thì nó sẽ có những cái phe phái ở trong game đó, thì khi mà mọi người min ra thì cái NFT mọi người sẽ thuộc một trong những cái phe phái đó. Rồi và khi mọi người min thì nó cũng sẽ khá là ngẫu nhiên, tại vì cái độ hiếm nó cũng sẽ có như là từ common, uncommon cho tới rare, epic và legendary, và cái đó là tùy vào nhân phẩm của mỗi người sẽ như thế nào ha. Và ngoài ra khi mà mọi người chơi á, thì mọi người còn có sử dụng những cái này để mọi người đi chiến đấu và thu về những cái gọi là tài nguyên. Thì những cái tài nguyên đó nó có thể như là những cái blueprint, tức là những cái gọi là những cái bản phác thảo, những cái tự nhiên mình có dạng như một cái bản phác thảo của một cái món vũ khí nào đó, mọi người sẽ thu thập những cái blueprint đó và mọi người sẽ gọi là kết hợp nó lại và gọi là tạo ra một cái món vũ khí mới. Okay, hoặc là mọi người còn có thể earn token nữa, đó là điều đương nhiên rồi ha. Rồi, okay. Yep, that's all. Oh, Justin, your mic is muted. Yep. Thank you. All right. Very, very cool. Very exciting to hear that there's going to be multiple options for the way that we can play the characters in the game. Sam got me too excited when he said 50 on 50 battles. I'm just like hyped thinking about it happening in mechs, and it's just super exciting. So, all right, cool. So question 2 is also a little bit of a really good question. This one is coming from Brandy Williamson. 49, and we will tag you in the chat. And Brandy asks, can you list 1 to 3 killer features of this project that make it ahead of its competitors? Oh, Alice, now you're the muted one. We're taking turns here. Oh, I think you're still muted, Alice. You guys hear me? There you go. Yep. Good Okay, to go. thank you. Thì câu hỏi thứ hai là một câu hỏi khá là hay nha mọi người. Câu hỏi đó là không biết là team có thể nêu ra được khoảng 1 đến 3, nói chung là vài những cái đặc điểm nổi bật của dự án này, những cái killer features để mà kiểu khiến nó vượt lên trên các đối thủ hiện tại của nó hay không? Okay, Sam or Jonathan, who gonna take this question? Yeah, but before the end of this, I would like to know which other guild Ancient8 is most looking forward to battling. Ooh, it's a tough question. So I'll give you guys some time to think what do about you it. think, Justin? Yeah. What do you think, Justin? I have the answer in my head, but I You want to got the hear answer you first. already, Alice. You want to answer that one now or what? I don't know, but like competing between guild and guild is like in game we of course we have to like have competition, so that's what make the game is more funnier. That's make the right. game funnier. So yeah, I think that is normal, and I think that our biggest competitor guilds is maybe YGG. I think so. Yeah, I would say where we like battling up against YGG because they're one of the big guys, right? There was a guild actually that on Twitter that called us out and challenged us to a little friendly battle recently, and I just can't remember the name of them, but I'm gonna go back on my Twitter and find out the name of that guild, and those are the guys I want to call out for this game. I want to call them back out for that. That'll be fun. Okay, so I wonder. Yeah, so why do you ask us like that? The 1 to 3 killer features, right? Like there are so many to choose from. First and most important is the team. We have really seasoned, experienced game developers where the leadership has 25 plus years of experience on average as game developers. Having worked at some of the largest studios and publishers and some of the biggest titles from
Activision, Call of Duty, World of Warcraft, StarCraft, Mech Warrior 2, Gears of War, Mortal Kombat, just like an incredible resume of developers. And we marry that with, the blockchain experience that we have over the past a little over 5 years now that we've been working together, building blockchain applications and infrastructure. So that's one. Number two, the graphics. I mean, if you look at the video, we're talking about some of the most like high quality artists in gaming, regardless if it's Web 2 or Web 3, right? Just unbelievable graphics. And then number three, like if I had to pick one more, I would just say battling 50v50 in giant robots and tanks and aircraft, where you can put together strategy, you can assemble a faction of your friends and your cohort and battle it out with other factions or other guilds for real stakes, right? Like high value stakes. Those are three unique features of the game that I don't think anybody else can, claim to have. So, sign me up for that for sure. Okay, cool. So I will translate to everybody. Thì cái câu hỏi lúc nãy để Alice nhắc lại câu hỏi chút xíu cho mọi người nhớ ha, thì là liệt kê ra vài cái đặc điểm từ 1 đến 3, 2-3 cái đặc điểm nổi bật của dự án có thể khiến nó kiểu vượt lên trên những cái đối thủ hiện tại. Thì sau đó anh Sam có hỏi Alice với lại Justin xem là mọi người nghĩ xem là cái guild nào mà kiểu giống như là A8 mình đang gọi là đối đầu nhiều nhất hiện tại. Thì Alice mới trả lời đó là Alice nghĩ đó là YGG là một trong những cái guild đối thủ mà rất là đáng gờm đối với A8, và A8 luôn muốn có những cái cuộc gọi là thi đấu giữa A8 với lại YGG, tại vì Alice nghĩ thì đây là một điều bình thường thôi, tại vì trong game mà nên là phải có chiến đấu với nhau thì nó mới vui, đúng không mọi người? Ok, còn Justin thì Justin nói là Justin có nhớ một cái game nào đó ở trên Twitter có gọi là có tag Justin vào và kiểu thách đấu ở một cái con game luôn mà Justin chưa kịp nhớ, nên là Justin sẽ lục lại ở trong Twitter và sẽ trả lời với mọi người sau ha. Thì sau đó anh Sam mới chia sẻ đó là thì để mà suy nghĩ về những cái đặc điểm mà có thể giúp cho con game này nổi bật hơn những cái tựa game hiện tại á, thì đầu tiên đó là anh rất là tự hào về cái team của mình, tức là về cái đội ngũ của Metalcore, tức là họ đã có đâu đó hơn 25 năm kinh nghiệm ở trong cái ngành giải trí game này rồi. Và nếu như mọi người có tìm hiểu thì mọi người sẽ thấy đó là game được phát triển bởi một cái studio khá là nổi tiếng tên là 369 Studio 369. Ok, mình đọc tiếng Việt cho mọi người dễ hiểu, đúng không? Studio 369 thì đây là một cái nhóm phát triển trò chơi và họ có rất là nhiều kinh nghiệm làm việc với lại Activation nè, rồi Disney nè, rồi và cái gọi là cái phần mềm để mà xây dựng cái con game này nó là cái Unreal Engine 4. Ok, đây là một cái phần mềm, nếu như ai là dân chuyên làm những cái game thì chắc mọi người cũng đã nghe tới rất là nhiều rồi, như là Unity chẳng hạn, thì đây là họ sử dụng cái Unreal Engine 4 ha. Và nhờ đó thì mọi người có thể tham gia vào các trận chiến PVP nè, rồi có thể chiến đấu một cách rất là kiểu hoành tráng luôn á. Mọi người có thể sử dụng rất là nhiều những cái vật phẩm, những cái vũ khí ở trong đó để mọi người chiến đấu, và họ chắc chắn là họ sẽ mang tới một cái trải nghiệm rất là tốt cho mọi người khi mà họ có thể kết hợp những cái gọi là những cái tựa game truyền thống như thế này, cái việc mà những cái gọi là cái genre, những cái thể loại game truyền thống chiến đấu như thế này kết hợp với blockchain nữa để mà đưa cho mọi người một cái trải nghiệm mới nhất, mọi người chơi game mà mọi người vẫn có thể kiếm tiền được. Ok, và cái thứ hai mà họ rất là tự hào và họ rất là gọi là tự tin, đó là về cái graphic, là về cái đồ họa của game. Nếu như mọi người có ghé qua website của Metalcore mọi người xem rồi thì chắc chắn là mọi người sẽ rất là ấn tượng với cái thiết kế của website và những cái hình ảnh ở trong đó, và Alice cũng rất là thích những cái hình ảnh như vậy. Nó rất là kiểu cypher, nó rất là gọi là rất là tương lai, rất là phi thực tế, nó kiểu phi thực tế và nhìn rất là thích ha mọi người. Và tiếp theo đó là về cái thứ ba mà họ nghĩ, đó là về cái chế độ chiến đấu 50 với gọi là 50-50 đó, tức là chiến đấu PVP, tức là chiến đấu giữa người với người, thi đấu với nhau, hoặc là mọi người có thể chiến đấu với bạn bè mình nè, mọi người có thể tham gia vào guild để mà chiến đấu giữa guild với guild và giành được những cái gọi là vật phẩm nhiều nhất, những cái lợi nhuận nhiều nhất về cho mình ha. Ok, đó là 3 cái đặc điểm mà Metalcore khá là tự tin khi mà có thể gọi là
gọi là, tốt hơn những cái game hiện tại đang có. Ok. Oh, you're mute again, Justin. It's All right, okay. we're playing the mute game here. Yeah, so I would definitely say that those three things are three major keys that definitely have me excited and looking forward to this game for sure. The high quality graphics and really high quality gameplay is something that this space is clamoring for. So really looking forward to that. And before I forget, the guild that called us out was Polka Starter Gaming. Oh, And shout out to Polka Starter. Starter because they've been doing a lot of gaming, and I love to see it. They're super active, and they're jumping in and out of different games, and they're battling out there. So we hope to see Polka Starter in the 50-on-50 maybe. Let's see what happens. All right, let's so make it happen. yeah. Yeah, but actually I have a little bit question here because like as you guys see that the graphic is really like require a lot of like about the PC. So I wonder if like it's required something about a PC that we can play the game on. Yeah, so it is PC based game to start, and we haven't rolled out the exact specs, minimum specs, but it'll be able to run on most gaming PCs with Okay, any nice. reasonable graphics card. Oh, You may not get the same frame rates as somebody with a 3090 or something like that, but you'll be able to play it at a lower graphics setting as well. oh, And okay, got it. it is a Nice. benefit of working in Unreal and with the seasoned team is like, scalability is something that we just do. Okay, thank you for that information. Thì Alice có hỏi sơ á, lúc nãy Justin đã nhớ ra được cái guild đó rồi, cái guild đó là podcast starter, mọi người podcast starter thì ok, và Justin rất là mong có thể gặp podcast starter ở trong cái trận chiến đấu 50-50 nhá. Và Alice có hỏi thêm một chút xíu đó là Alice thấy cái game này khá là nặng về đồ họa thì không biết là có yêu cầu gì về kiểu ở trên PC hay không. Thì Sam trả lời á là kiểu no, mọi người đừng có lo lắng tại vì con game này có thể kiểu chơi trên hầu hết những cái PC của mọi người luôn, những cái card kiểu rất là normal chứ không cần phải là quá cao, nên là mọi người vẫn có thể chơi. Như là những người mà chơi những cái ở cái gọi là cái frame cao thì cái frame cao á mọi người vẫn có thể chơi với những người mà để cái frame ở cái gọi là cái chất lượng nó thấp hơn một chút nhưng mà vẫn có thể chơi với nhau được bình thường ha. Ok, nên là mọi người đừng lo, là cứ tải game về máy đi, máy nào cũng sẽ chơi được hết. Okay, yeah, go ahead, Justin, it's your turn. Alrighty, so we're going to go ahead and move into the next question. This question is from Dr. High, 1997. And Dr. High asks, do you have any tokens? I didn't find any information about it on your website. How do you guys plan to operate the economy in the game? Can you please explain it simply? Cool. Thì câu hỏi thứ 3 đó là một câu hỏi đến từ bạn Dr. Hải 1997. Thì câu hỏi này là một câu hỏi về token đó mọi người. Thì câu hỏi này đó là không biết là game có token nào hay là không. Tại vì tôi không tìm thấy bất kỳ một cái thông tin nào về nó ở trên trang web của Metalcore hết. Và không biết là team sẽ định gọi là vận hành cái nền kinh tế trong game này như thế nào. Và không biết là team có thể giải thích đơn giản cho mọi người cùng biết được hay không. Yeah. All right, well, Dr. High, there are definitely tokens in the system. It's a two-token system. The governance token is called MGT, and the in-game currency is called FAB, FAB. The governance token is used in large part to accelerate your progression in the game. So you stake it with your guild in order to increase your ranking in the guild. I mean, the other way to increase your ranking in the guild is by performing well in the PvP faction wars. You can stake it in your garage in order to accelerate, repair times or mech cooldowns or the upgrading of your vehicles and your mechs. And there are other staking components of the governance token that allow you to accelerate kind of progression or crafting times. The second is the FAB token, which is the in-game currency, and that's typical in-game currency stuff where you use it to pay for the upgrading of your vehicles or but that's also the primary rewarding mechanism.
we'll be releasing our tokenomics paper pretty soon with a lot more details. And yeah, that's how our token system works. Nice. So I don't know that whether the 5 token or the MGT token will release first. It'll be the governance token first. The Oh, fabricated token will most likely be mined within the game. oh yeah, I got it. Okay, thank you Sam, thank you for the answer. Thì cái câu hỏi lúc nãy về token á, thì Sam đã giúp cho tụi mình trả lời ha mọi người, thì là game sẽ có hệ thống là 2 token. Một cái token quản trị đó là MGT và một cái token gọi là reward. Ở trong game phần thưởng là phần thưởng ở trong trò chơi sẽ là FAB, mình sẽ gọi là Pháp nhá. Ok, thì về cái token quản trị MGT á, thì mọi người có thể gọi là kiếm nó được bằng một vài cách, như là mọi người có thể stake nó vào một cái phe nào đó. Cái phe đó là một cái phe phái, hoặc là nãy mình nói ban đầu là nó sẽ có khoảng đâu đó 3-4 cái phe phái mọi người có thể stake vào, và khi mọi người tham gia một cái phe, mọi người chiến đấu trong cái phe đó và mọi người kiếm được phần thưởng, thì cái token, ngoài cái token thưởng ra thì mọi người sẽ còn được gọi là nhận thêm cái phần thưởng khi mà mọi người stake cái token quản trị này trong cái phe đó nữa ha. Rồi cái thứ hai nữa là mọi người có thể stake vào trong cái gara, cái nhà xe của mọi người, để mà có thể cải thiện cái thời gian để mà hồi chiêu nè, hoặc là cái thời gian sửa chữa cái xe của mọi người. Tại vì khi mọi người chiến đấu là mọi người sẽ sử dụng cái xe mọi người để mọi người đi chiến đấu đó. Và một cái nữa là mọi người có thể stake vào trong những cái đất đai của mọi người để mà làm tăng cái phần thưởng thụ động ở trong cái mảnh đất đó của mọi người ha. Và còn về cái token thưởng ở trong game, cái Pháp á, thì mọi người có thể kiếm được nó bằng cách là chơi ở trong những cái chế độ ở trong game như là PVP nè, đó, hoặc là mọi người có thể chơi trong PVE nữa. Rồi mọi người có thể sử dụng token này để mà mọi người chế tạo hoặc là sửa chữa những cái gọi là những cái thiết, gọi là những cái tự nhiên có cái từ web những cái cái xe mọi người chiến đấu, hoặc là những cái cái vũ khí, đúng rồi, những cái vũ khí mà mọi người đi chiến đấu là mọi người có thể sửa chữa nó, nâng cấp nó để mà mình có thể chiến đấu dễ dàng chiến thắng hơn. Ok, và mọi người dùng để nâng cấp nó nè. Rồi còn về cái việc mà cái token nào mà ra trước á, thì Alice có hỏi thêm thì anh Sam mới nói là token governance sẽ ra trước, token cái MGT sẽ ra trước. Còn cái token trong game, cái token thưởng á, thì sẽ ra sau khi mà game được gọi là official launch đó, thì nó sẽ đi kèm cùng với cái đợt đó luôn. Còn trước đó thì sẽ là cái token quản trị sẽ ra trước nha. Ok. Yeah. All right. Thank you so much for that question, Dr. Hai. Appreciate it. And thank you, Sam. All right. Question number 4 is from NMC. And NMC asks, the main problems with blockchain-based games are poor graphics quality and terrible gameplay. So how can you solve this problem on your platform while the others simply can't? What methods do you use to ensure user satisfaction with the games on your platform? Man, I'll take that one. Ready. Oh, do you want to translate the question first? Yeah, okay. So I will translate quickly. Thì cái câu hỏi thứ tư đó, một câu hỏi đến từ bạn NMC, và câu hỏi nó có nội dung là các vấn đề chính của trò chơi hiện tại á, là dựa trên những cái game mà ở trên blockchain đó, thì cái vấn đề mà nó gặp phải đó là về cái chất lượng đồ họa khá là kém, và cái lối chơi thì cũng chưa được hay lắm, chưa được mượt lắm. Thì không biết là làm thế nào để mà Metalcore có thể giải quyết cái vấn đề này ở trong con game của họ, mà trong khi đó là những cái tựa game khác, kiểu có một vài tựa game vẫn chưa làm được. Và không biết là team sử dụng những cái phương pháp nào để mà có thể đảm bảo được cái sự hài lòng của người dùng đối với các trò chơi đối với cái trò chơi ở trên Metalcore. Okay. Yeah, Jonathan. All right. So the easy answer there is we hire great game developers. That, you know, starting with expert who have been making games for over 20 years is a good place to start to make great games and know that you've got a reliable chance of making something that will be fun. And then how do we ensure the satisfaction is our first several releases will be to people in the community, and the idea is that we're going to be getting a lot of feedback on the early gameplay loops, the combat, the fun balance between the different between our different classes of vehicles, our different classes of weapon sets, and just the difficulty of our PvE missions.
and make sure that we're taking all that feedback and iterating on it so that when we do go free to play for the whole world, that we've got something that's rock solid and awesome. Yeah, okay, I got it, Jonathan. Thank you for the answer. Thì Jonathan, cái câu hỏi lúc nãy á, thì Jonathan nói là cái câu trả lời thì cũng khá là đơn giản thôi chứ cũng không có gì phải là quá phức tạp hết. Thì đó là đầu tiên đó là họ ngay từ ban đầu thì team đã lựa chọn và làm việc với những người rất là tài giỏi. Giống như ngay từ ban đầu thì Sam cũng có nói đó là họ rất là tự tin, tự hào về cái team của mình. Đó là một cái team rất là nhiều chuyên gia về lĩnh vực game này và họ có đến hơn 20 năm kinh nghiệm vận và đã từng làm việc với rất là nhiều cái gọi là, những cái game hoặc là những cái công ty về game tên tuổi khác rồi, cho nên là họ rất là tự tin về cái việc này. Và cái thứ hai nữa là họ trong cái quá trình mà game, được chạy từ những cái bản test cho tới khi mà chạy official luôn á, thì họ sẽ luôn tiếp tục tiếp thu những cái feedback của mọi người trên toàn thế giới luôn. Thì do đây cũng là một cái con game, gọi là, free to play, tức là mọi người có thể chơi miễn phí ngay từ ban đầu á, cho nên là, sẽ có rất là nhiều họ tin là sẽ có rất là nhiều người chơi có thể tham gia vào, ngay cả những người không biết gì về blockchain mà có thể chơi được. Và chơi game thì, họ sẽ đương nhiên là sẽ có những cái feedback về game mà họ sẽ tiếp thu hết những feedback đó và sẽ cố gắng để mà cân bằng cái con game giữa, những cái vũ khí nè, rồi những cái class với nhau, họ sẽ cân bằng lại để làm sao để mang tới cho người chơi những cái trải nghiệm tốt nhất. Đó, thì yeah, chỉ có vậy thôi. Yep, that's all just it. Yep. All right. Thank you so much. Yeah, the team that you guys are building, that right there is sometimes you got to bet on the team, you know, and having that much experience is definitely a weapon for making an awesome game. So really looking forward to it. All right. So we are on our final question here, and it is for our final community question. I want to ask. I'm sorry. This one is from Joy Ahmad. And he says, I want to ask, which one is the most important for you in developing the community and increasing the value of the project? What are the plans to educate and raise awareness and adoption among the community to make more people understand about the project easily? Yeah. Actually, you want to translate, Alice? Yeah. Thank you, Sam. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với câu hỏi thứ 5 là một câu hỏi cuối cùng ở trong cái phần thứ 2 này rồi, cho nên là mọi người nếu như mà bất kỳ ai có câu hỏi nào ngoài những câu hỏi từ nãy đến giờ mà mình hỏi, hai khách mời ở đây á, thì mọi người cứ thoải mái đặt câu hỏi ở trong phần comment nhé. Mọi người có thể đặt trong cả tiếng Việt hoặc là tiếng Anh đều được, nhưng mà mình, khuyến khích mọi người nên đặt trong tiếng Anh để mà hai vị khách mời có thể đọc và hiểu được để mà có thể chọn câu hỏi của mọi người ha. Mọi người nào mà không biết tiếng Anh thì mọi người có thể sử dụng Google Translate cũng được để mà, dịch cái câu hỏi của mình ra và đặt câu hỏi ở trong phần comment nhé. Rồi thì câu hỏi thứ 5 này là một câu hỏi đến từ bạn Joy Hamed. Thì câu hỏi này đó là, tôi muốn hỏi là điều nào là quan trọng nhất đối với team trong việc là phát triển cộng đồng và, gia tăng cái giá trị của dự án? Và liệu là team có cái kế hoạch gì để mà có thể educate, tức là, kiểu, mình dịch ra là, kiểu, giáo dục á, và, kiểu, giống như là, nâng cao cái nhận thức của cộng đồng để mà có thể biết được về dự án nhiều hơn hay là không? Cách dễ dàng hơn hay là không? Yeah, All okay. right. So I think when building our community, it has to consist of multiple types of players. I mean, obviously in Web3, we have a thriving community of people who play to earn. But we need to start incorporating people who play games in more of a free-to-play mode, and also those who like to spend money in-game, you know, the premium players who, you know, pay to progress their characters or progress in the game more quickly or upgrade themselves for cosmetic reasons. Like, we need all different parts of it. And so our focus is that. How do we build a thriving community of those three different player types? And for us, that starts with, you know, converting the traditional Web 2 gamers into Web 3. And that's making their onboarding simple and easy, and not beating them up over the head with like high fees and pushing them towards tokens and NFT purchases. Second part is that, you know, we're going to rely very heavily on guilds like Ancient8. Like, you guys are going to be the most knowledgeable about our game outside of our own, you know, offices. And you guys know your individual communities the best. And so, you know, working closely with the guilds and their leaders in order to help educate and bring awareness, how to make
things competitive and exciting for your communities. It's kind of the one of the pillars of like how we're going to build and educate and retain the community over time. Okay, thank you, Sam, for the answer. Okay, so now I'm gonna translate for the audience. Okay, and I mentioned audience, the viewer, about like putting some question for you guys in the comment chat. So in the next session is will be the live Q&A. So you guys will pick some question in the comments. So yeah, I think that it's time for you guys to scroll down the comment in here so that you guys can choose like random question so that in the session 3 we will have some nice answer about it. Ok, thì cái câu hỏi cuối cùng này, để mà trả lời câu hỏi cuối cùng này á, thì Sam đã nói là để mà có thể xây dựng được một cái cộng đồng mà chất lượng á, thì họ sẽ cố gắng là xây dựng, tại vì đây là game mà, cho nên là cộng đồng thì chắc chắn là sẽ dựa trên những cái người chơi game. Và trước đó thì thường đa số những người mà chơi tiếp cận đến với GameFi nói chung á, nói chung là chơi những cái tựa game blockchain như thế này thì họ chơi cũng chỉ để mà chơi vì earn thôi, chứ không phải là chơi vì vui hay là vì một cái yếu tố nào khác. Tại vì thật sự đúng thật mà nói là mọi người chơi game blockchain để mà mọi người earn thôi, tại vì một phần là vì cái game của blockchain thì cũng còn hơi khá là chán và đồ họa cũng chán á, cho nên là mọi người đa số chơi vì earn thôi chứ cũng không vì vui hay là vì gameplay thú vị cả. Cho nên họ rất là muốn là với một cái tựa game như thế này, với đồ họa như thế này và cái lối chơi hấp dẫn thì có thể thu hút được mọi người chơi game không chỉ vì earn mà vì thật sự là vì con game đó, tức là mọi người sẽ sẵn sàng chơi mà không nghĩ quá nhiều đến cái phần earn. Và cái nữa là họ cũng muốn một phần, tại vì đây là một con game free to play, là một con game free to play, cho nên là họ muốn gọi là chuyển đổi những cái người từ những cái gamer, những cái player chơi game truyền thống sang chơi sau khi mà chơi con game này của họ thì họ somehow bằng một cách nào đó thì những người này sẽ biết được hơn về blockchain, về công nghệ, về crypto này, các thứ, nói chung là về web 3, về blockchain đó, thì họ cũng muốn gọi là convert, chuyển đổi những cái người chơi game truyền thống qua thành những người có thể tiếp cận được đến với GameFi. Đó là một cái mà họ cũng muốn nhắm tới. Và cái phần thứ hai nữa để mà có thể có được một cái cộng đồng chất lượng hơn thì đó là họ sẽ kết nối với lại những cái guild uy tín, những cái guild lớn giống như là YCG hay là Avocado hoặc là A8 của tụi mình chẳng hạn. Thì một trong những cái guild này sẽ là cái cầu nối giúp cho họ có thể tiếp cận được với cộng đồng rộng rãi hơn. Tại vì rõ ràng những cái guild sẽ luôn có những cái cộng đồng rất là active và họ rất là muốn có thể tiếp cận được với những cái người đó. Và thông qua guild thì guild cũng sẽ giúp cho họ gọi là educate, gọi là hướng dẫn training cho những cái người ở trong guild về cách chơi game như thế nào, cho nên là họ cũng sẽ tiết kiệm được cả cái phần đó và họ cũng sẽ gọi là không tốn quá nhiều thời gian để mà có thể truyền đạt được cái con game này đến với tất cả mọi người. Tại vì somehow là đã có những cái guild để làm cái cầu nối ở giữa cho cả hai bên rồi, cho nên là mọi người có thể, nếu như mọi người đến từ bất kỳ guild nào, A8 hay là Avocado hay là YGG thì rất là welcome mọi người đến với buổi livestream ngày hôm nay. Và hy vọng là trong tương lai thì chúng ta sẽ có được những cái trận đấu giữa guild với nhau để xem là sẽ có những cái gì thú vị không nhé. Ok, rồi bây giờ Alice nghĩ là nếu như mọi người đã sẵn sàng đến với phần thứ 3 rồi á, thì mọi người hãy đặt câu hỏi của mình ở trong phần comment. Và Alice thấy ở đây có rất là nhiều câu hỏi được đặt ra rồi. Và Alice nghĩ là chắc là Sam với lại Jonathan cũng đã chọn được cho mình một vài câu hay như thế nào rồi đó. Thì bây giờ Alice sẽ để lại cho Justin để mà Justin cũng sẽ dắt chúng ta đến với phần thứ 3 nhé. Okay, Justin, it's your turn, I think. Yep. All right. So we are going to go ahead and go to the community questions now, the live questions. And Sam has chosen a live question from Mr. Funny Guru, who asks, why Polygon? Why not Solana or BSC? So can you tell us, why did you guys choose the Polygon chain? Yeah. First, actually, should I wait for you to translate, Alice? Sorry, I missed the question. So Justin, sure. can you help me to pass the question in the private chat? Something? Yeah, actually, it's in the private chat there. So it's from Funny Guru.
and he asks, why Polygon? Why not Solana or BSC? Yeah, I see. Thì câu hỏi được chọn đầu tiên đó là câu hỏi đến từ bạn Funny Guru 07 thì sorry Funny Guru, thì câu hỏi đó là tại sao lại là Polygon, tức là tại sao họ lại quyết định chọn là phát triển con game này trên Polygon mà không phải là Solana hay là BSC. Ok, bây giờ chúng ta sẽ cùng xem câu trả lời như thế nào nhé. Yeah, go ahead, Sam or Jonathan. Yeah, so I believe in a multi-chain world, right? I think that, as a gamer, when you start playing these Web3 games, you don't care what chain the game is on, and you probably don't even want to know. And so, but we're not there yet. We felt that we wanted to be in an EVM compatible chain to start in order to realize a multi-chain vision down the road. And second, we really love the ecosystem that Polygon Studios is building. So we worked closely with Ryan Wyatt and his team. And if you were, unfortunately, most of you probably couldn't have made it to NFT NYC, but if you were there, you would have seen just how much support that we got from Polygon Studios. Ryan Wyatt spoke about us, featured us on stage in his keynote presentation. They allowed us to use their offsite facility and it was just like a beautiful place where we got to demonstrate our game. It had this really cool, like long curvy wall where we got to play our trailer, and they participated. They sponsored parties with us. And if you look at the other games building on Polygon Studios, you're seeing a lot of the top games like built by traditional game developers going on Polygon because they understand us. They understand what we're doing, what our objectives are. And they've built a team there of people who come from traditional gaming, love blockchain, and want to marry the two. And so it's all of those reasons about Polygon. Now, like I said, I do believe in a multi-chain world. And so we will ultimately expand to support other chains, but it just felt like it was the right place to start. Not to mention the fact that Polygon is obviously an incredibly cheap blockchain to operate on, and we want to be as low cost and efficient as possible. Thank you Sam, Thì với cái câu hỏi đó thì Sam đã giúp chúng ta trả lời, đó là thì Sam nói thật sự mà nói á, thì bây giờ chúng ta đang sống trong một cái gọi là cái thế giới blockchain này, thì đây là một cái gọi là multi-chain world rồi mọi người, cho nên là kiểu thật sự thì cũng không cần phải quan tâm quá nhiều về cái chain lắm đâu, nhưng mà để mà nói á, thì họ rất là thích cái hệ sinh thái, thật sự họ rất là thích cái hệ sinh thái của Polygon. Cái ecosystem của nó rất là hay, tại vì kiểu nó cho họ sử dụng những cái offsite này để mà họ có thể làm rất là nhiều thứ ở trên đó, họ có thể phát triển, nói chung là làm những cái mà họ muốn show cho mọi người thấy ở về con game của họ, thì họ có thể gọi là tận dụng cái Polygon, cái hệ sinh thái của Polygon để mà có thể show up ra cho mọi người, để cho gọi là trình bày ra cho mọi người thấy. Và đa số họ thấy thì đa số rất là nhiều những con game truyền thống khi mà muốn chuyển qua làm game ở trên web 3 blockchain game thì họ lựa chọn Polygon khá là nhiều, cho nên là đây cũng là một trong những cái sự lựa chọn gọi là họ nghĩ đến ngay đầu tiên thôi. Và Polygon thì về phía Polygon thì là Polygon thật sự là hiểu được là những cái tựa game này họ muốn cái gì, và Polygon đưa ra những cái giải pháp và giúp cho những cái tựa game này rất là nhiều. Và một phần nữa thì do Polygon là một cái chain có cái gọi là cái chi phí khá là rẻ để mà có thể hỗ trợ cho cả những người tham gia vào, ngay cả những người chơi nè, thì họ sẽ đỡ tốn phí hơn, và ngay cả game thì họ cũng sẽ đỡ tốn chi phí hơn nữa, cho nên là đây sẽ là một cái lựa chọn rất là phù hợp cho game, đặc biệt là những con game mà chuyển từ truyền thống qua web 3 game như thế này. Đó là chỉ có như vậy thôi. Okay. Yep. All right. Thank you so much for answering that one for us, Sam.
I'd have to agree with you, man. Polygon is really looking like it's going to be a market leader in the space, especially when you have, a high quality game such as yours jumping onto the chain, as well as even some of the juggernauts in the whole tech space, like Facebook collaborating with a chain. It's really a good sign in terms of where you guys are. So really cool to hear the backstory on why you guys chose Polygon. All right, so we're going to jump into this next one here. This one's for Jonathan, and he chose the question from High Depth Try, and he asks this question, what difficulties did you face when moving from traditional game development to blockchain game development? That's a really good question. Yeah, I mean, oh, go on. I'm sorry. Yeah, sorry. It's just comment a little bit. Like, yeah, I really like this question, and actually, I just smile because like Hải đẹp trai in Vietnamese and in English it means like handsome boy. Yeah, that's why I smile. Yeah, and the question from Hải đẹp trai is oh sorry, I have to speak in Vietnamese instead of English. Thì cái câu hỏi đến câu hỏi thứ hai là câu hỏi được Jonathan chọn và câu hỏi đến từ bạn Hải đẹp trai ha. Thì câu hỏi đó là không biết là Metalcore đã gặp những cái khó khăn gì khi mà phát triển cái trò chơi này từ gọi là một cái thể loại như là game truyền thống như thế này và phát triển nó sang thành một cái trò chơi blockchain đó, thì không biết là có gặp khó khăn gì hay không? Yeah. Yeah, I mean, there's so many good questions, but I had to go with the one that actually called me out by name. So, yeah. Like I think that the coming from traditional games, there were a couple of biggies. The big one was like just the terminology, like the idea that there are multiple chains and how all of the different systems for Web3 tech interwork, and making sure that we're being smart about how we're creating the game to best utilize, the best practice there. And then the other one is just that, coming from traditional games, the crypto space does not have the best reputation. A lot of other projects have been rug pulls, and there's a lot of both traditional game developers and traditional game players who see the space pretty negatively. And, I came into it pretty, I would say, crypto skeptical. But talking with Sam and the team about how they were going about it differently this time, that we were really making it as a game first that is utilizing this Web3 technology, the blockchain, to really unlock opportunities for players that, as a player, I've always wanted, was sort of things to get my head around and be like, yeah, like I'm in. Okay, good luck with that one, else. Yeah, okay, in Vietnamese, okay, Alice? Okay, so thì câu hỏi lúc nãy đó là cái sự khó khăn khi mà chuyển từ game web 2 sang game gọi là game truyền thống sang game web 3 này là gì? Thì Jonathan sẽ trả lời đó là thì cái này nó hơi technical một chút, cho nên là Alice cũng gặp hơi khó khăn một chút khi mà nghe Jonathan trả lời. Thì đầu tiên đó là việc là họ sẽ tận dụng những cái gameplay, những cái gọi là cách chơi game của game web 2 và họ sẽ cố gắng tận dụng vào trong game web 3 để mà có thể nói chung là họ muốn đem những cái hay của game web 2 vào trong web 3 để giúp cho cái game web 3 nó không có bị nhàm chán á. Và họ sẽ cố gắng tận dụng những cái họ muốn tận dụng những cái đã có ở trong game truyền thống để mà đem lên được cái web 3 này, và cái blockchain, cái công nghệ blockchain này để mà có thể tích hợp được với nhau giữa cái gọi là những cái cơ chế và những cái tính năng của game web 2 và game web 3 làm sao để nó có thể match được với nhau, nó có thể somehow nó có thể match được với nhau. Và cái thứ hai đó là họ muốn về những cái gọi là cái người chơi game truyền thống, làm sao để mà rất là khó để mà điều hướng được những cái người chơi game truyền thống có thể chuyển qua chơi những cái con game ở trên web 3 như thế này. Tại vì như mọi người biết, để mà chơi những cái web 3 thì nó kiểu cũng đòi hỏi như là việc phải kết nối ví nè, và nó cũng sẽ khá là phức tạp hơn so với những game truyền thống. Hồi trước mình chơi game truyền thống thì mọi người chỉ vào chơi, hoặc cùng lắm là phải tải game hoặc là đăng nhập hoặc là tạo tài khoản này các thứ thôi. Nhưng mà đối với game web 3 thì nó khác, cho nên là cũng khá là khó để mà có thể truyền tải được cái làm sao để mà có thể direct, có thể điều hướng được những cái người từ game truyền thống sang game web 3 ha mọi người. Yeah. All right.
All right, next question is also a really good one. This question is coming from Leandro Tablizo. And Leandro asks, every blockchain game's problem is a long-term sustainability. How can you solve this problem? Tough one. Yeah, agree. Thì cái câu hỏi thứ ba là câu hỏi đến từ bạn Leandro Taplizo. Thì câu hỏi đó là đa số những cái trò chơi blockchain hiện tại á, thì nó có một cái vấn đề đó là về cái sự bền vững. Thì không biết là làm sao mà Metalcore có thể giải quyết được cái việc này, họ có cái plan nào để giúp cho trò chơi có thể gọi là kéo dài được càng lâu càng tốt hay là không? So there were a few questions about the sustainability, and so I just picked the first one, and that's obviously on a lot of people's minds these days, especially with what's happening with Axie. And so I felt that this was important to address. First and foremost, it's really about getting the right mix of players in your economy and the game. And unfortunately, today the games are largely driven by earners because the games are not really fully engaging games on the level of Web 2 games. And so those who want to actually put money into the ecosystem, into the economy, they just don't exist today in the Web 3 games. And so it starts by making a game that's designed for people to come from the traditional gaming space and actually put money into the system and not just extract value out of the system. That's one. The second part is being careful about inflation of the tokens, right? And today, most games are designed so that every achievement is rewarded with some random amount of the in-game currency, which is then quickly dumped into the market by the earners. We want to create a system where, almost like a central bank, you are monitoring the velocity of the token spent. I'm going to get a little kind of econ nerdy here, and I'll try not to get too deep into it. But basically, you want to monitor things like the velocity of the token usage and the supply of token usage, right? And so, what does that mean? So in a more simple way, what we do is we look at how many tokens of Fab tokens were used in the prior week. We look at the growth rate of the game, and then we mint an appropriate amount for the upcoming week. So let me give you an example. If last week people spent 1 million tokens within the game, and the game increased, the player base increased 25%, for the upcoming week, we will mint 1.25 million tokens and then spread it across the weekly, daily, and the PvE pools. That way, the number of tokens that are in the marketplace correlates with the amount of economic activity that is happening within the game. And it's forward-looking, right? It has to be forward-looking. But that way, you don't have unlimited number of tokens being minted because they're just earners grinding away to earn those tokens. So it's really about those two things, right? It's getting the right mix of players into the ecosystem and then cautiously managing the number of tokens. And that applies to NFTs as well, right? But both tokens and NFTs, how many are in, what the available supply is in that ecosystem. Those are two factors that we look at. Yeah. So I wonder if you guys have any burning system for token. Yeah, so when the tokens are used, they're actually burned. Oh. So what happens is if you earn, let's say in a faction war, 1,000 tokens, a portion goes to the guild and the members, and then the rest of it is burned. And so there's that burning mechanism in there naturally to reduce the supply. Okay. So I wonder
if the token is just unlimited supply, so will you guys just release it for like unlimited, like it's not limit the 5 token? No. So technically, it is unlimited. But what we're doing is we are minting on a weekly basis a set number of tokens, and we are not going to distribute more than that number of tokens in any given week. Oh, So okay. that was the example I was giving. Is like if 1 million tokens were used last week and the game is growing at a 25% rate, this upcoming week we will only mint 1.25 million tokens. Right. So you guys are truly in control of the amount of tokens that are going into the game. Exactly. We're controlling the number of tokens, much like the central banks do. They control the number of US dollars or Vietnamese dong that's in the market. We too will control how many is in there. And it's not purely, based on economic activity. It's not just like make one achievement and you get one single token. No, in this 1 week period, there's only going to be so many number of tokens available in the money supply. Right? We're controlling the money supply. Okay, Very, so very smart. Okay, so I will like summarize everything for the audience. Ok, thì để Alice nhắc lại câu hỏi một chút xíu cho mọi người ha. Thì câu hỏi đến từ bạn Leonardo Tablizo, đó là cái vấn đề hiện tại đó là về cái tính bền vững của một con game, thì không biết là Metalcore sẽ làm như thế nào để mà có được cái sự ổn định đó. Thì Sam nói là hiện tại thì cũng nói chung là đa số với tất cả dự án hiện tại thì ai cũng sẽ đều quan tâm đến cái việc bền vững hết. Và giống như cũng sẽ có rất là nhiều người thắc mắc về cái hiện tượng game gọi là rất là nổi bật trong làng GameFi, đó là về Axie nè. Đó thì nó cũng sẽ có vấn đề về cái sự bền vững, nhưng mà bằng một cách nào đó thì nói chung là tất cả mọi người ở trong team cũng sẽ cố gắng làm sao để mà cho nó được ổn định nhất có thể. Thì thật sự để mà nói là những cái game này nó không giống với lại game web 2 một chút nào hết. Tại vì những cái game web 2 thì nó sẽ không có cái tính gọi là nền kinh tế ở trong game, cho nên là nó sẽ không có bị ảnh hưởng quá nhiều khi mà mọi người chơi game. Và rõ ràng khi mọi người chơi game web 2 thì là mọi người chơi cho vui thôi, còn khi mọi người chơi game web 3 thì nó sẽ có cái tính earn ở trong đó nữa, cho nên là nó sẽ rất là dễ để mà gây mất cân bằng. Thì họ sẽ cố gắng làm sao để mà có thể giữ được, tức là khi trong quá trình mà họ cân bằng game á, thì họ sẽ cố gắng để mà giữ được những cái người chơi khi mà họ gọi là chuyển đổi những cái người chơi từ game truyền thống qua game web 3 rồi á, thì họ sẽ cố gắng là sẽ giữ chân được những người chơi đó. Và cố gắng khi mà trong cái quá trình mà họ cân bằng game thì họ vẫn sẽ cố gắng giữ được những cái giá trị của game, làm sao để cho nó không bị mất đi những cái giá trị đó. Và cái thứ hai đương nhiên là ảnh hưởng tới cái sự cân bằng ở trong game, đó là về cái token. Cái token ở trong game thì về tokenomics thì mọi người thấy hiện tại là giá token, cái market, cái thị trường hiện tại thì nó cũng đang khá là hơi đâm một chút xíu, nhưng mà đó cũng không phải là vấn đề ý là cũng đúng là một cái vấn đề, nhưng mà họ vẫn sẽ cố gắng làm sao để mà tức là họ sẽ cố gắng để mà kiểm soát được cái token sẽ được tạo ra ở trong game, nhất là đặc biệt là về cái token in game, cái reward token đó, thì họ sẽ kiểm soát được cái lượng token mà nó sẽ được mint ra mỗi một tuần. Tức là họ đưa ra một cái ví dụ như là tuần này tức là người chơi sẽ tạo ra được, chơi game này cái nọ, và tạo ra được khoảng 1 triệu cái token đi, thì và họ sẽ dựa trên cái sự phát triển của game, và nếu như mà cái sự phát triển đó khoảng được 25% á, thì trong cái tuần tiếp theo họ sẽ chỉ cho phép là nói chung là họ sẽ có một cái cơ chế làm như thế nào đó, và họ sẽ chỉ cho phép mint được tối đa là 1,25 triệu, tức là thêm 25%. Đó thì thêm được khoảng 25 triệu token nữa thôi. Đó là được 125 triệu token trong cái tuần tiếp theo đó. Và cứ như vậy, nói chung là họ sẽ kiểm soát được cái lượng token sẽ mint ra là bao nhiêu, và họ sẽ kiểu mặc dù là nó sẽ là không giới hạn, nó là unlimited, nhưng mà họ cũng sẽ kiểm soát nó để cho nó không bị đi vượt quá xa, với kiểu như là nó bị giống như trong bất kỳ lỡ như trong một cái tuần nào đó ngẫu nhiên mọi người earn được rất là nhiều thì nó sẽ dẫn đến lạm phát, cho nên họ sẽ, mặc dù là cái token đó unlimited, nhưng mà họ vẫn sẽ kiểm soát nó và cho nó gọi là mint ra một cách đều đặn hơn.
đều đặn hơn và nó có tổ chức hơn một chút, để nó không bị lạm phát, hoặc là tự nhiên cái giá nó bị đội lên quá nhiều hoặc là bị tụt đi quá nhiều chẳng hạn, nó sẽ làm cho cái game bị mất cân bằng đi. Thì đó là một trong những cách để mà họ có thể quản lý được cái tokenomics, cái hệ gọi là cái nền kinh tế ở trong game. Okay. Yeah. All right, guys. So we're gonna go ahead and go for one more question here. This one is from Ho Kwok Dot asks, many games have a very high starting capital that makes it difficult to attract investors. So how much is the amount to start Metalcore? Yeah, so there's two ways to get started in Metalcore. First, participate in the upcoming NFT drop on July 26th for whitelist people, and the 28th is the public sale. And that starts at $50 US, right? So less than the price of a premium game. And the reason we do that is we want to get as many players as possible at this, and not to think of this as an investment, but to think of it as an entry to play a game. Second, as we onboard more and more players and we'll get closer to launch, we'll have ways for people to come and join as free to play, because the game is a free to play game. And so come in, join the game in free to play mode. You don't have to spend a single dollar to get started. And only when you realize just how great this game is, right, that you love it and you can't wait to spend more time playing it, only at that point will you be looking to spend additional, put some capital into the game. And so summary is like, one is very low barrier to entry to get started in the alpha, and then ultimately when the game launches at the end of this year in PvE mode, you can play in free to play mode and you don't have to spend a dime. Yeah, nice. Thank you, Sam. Thì cái câu hỏi có thể được xem là chắc là câu hỏi cuối cùng của buổi AMA ngày hôm nay, đó là câu hỏi đến từ bạn Hồ Quốc Đạt. Thì câu hỏi đó là hiện tại thì có rất là nhiều game yêu cầu một cái gọi là cái vốn để mà bắt đầu chơi game, tại vì game web 3 mọi người đó nó yêu cầu một cái vốn khá là cao và rất là khó để mà thu hút những cái nhà đầu tư á, những cái người chơi game á. Thì không biết là cái gọi là game có yêu cầu cái số vốn là bao nhiêu để mà có thể bắt đầu chơi Metalcore hay không? Thì Sam nói là sẽ có hai cách để mà mọi người có thể tham gia vào game. Cách thứ nhất đó là mọi người có thể tham gia bằng cách là tham gia vào cái đợt NFT drop vào cuối tháng 7 lần này. Thì giá khởi điểm của cái, mình dùng từ giá khởi điểm đúng không nhỉ? Mọi người có thể nói như vậy, là cái giá để mà mọi người mua cho cái đợt NFT lần này á, nó chỉ có $50 thôi, $50, và mọi người có thể mua tối đa được 3 NFT nha. Là mọi người có thể chỉ cần chia ra khoảng 150 đô là mọi người sẽ có được 3 NFT và mọi người bắt đầu chơi rồi. Và đây có thể là một cái giá cũng Alice nghĩ là cũng không quá cao và cũng không quá gọi là không quá cao để mà mọi người có thể bắt đầu á. Nhưng mà nếu như mà mọi người vẫn còn sợ, vẫn còn nhát, hoặc là mọi người mà gọi là mới bắt đầu tham gia vào thị trường á, thì mọi người có thể là mọi người sẽ đợi một chút xíu. Đấy là đợi khi mà game được official ra rồi á, sau này á thì game sẽ phát triển theo cái hướng là free to play, tức là mọi người sẽ được chơi miễn phí, tức là mọi người sẽ được vào chơi miễn phí, trải nghiệm game, và nếu mọi người cảm thấy thích, mọi người cảm thấy hứng thú rồi, mọi người bắt đầu cảm thấy nghiện cái con game này rồi á, thì mọi người có thể bắt đầu bỏ tiền ra để mọi người có thể mua NFT và mọi người earn. Và khi mọi người chơi free to play thì thật sự mọi người vẫn có thể earn được, nhưng mà nó sẽ khó hơn một chút và nó sẽ yêu cầu gọi là nhiều thời gian cũng như là kỹ năng của mọi người hơn, tại vì rõ ràng trên đời này là cũng không có gì miễn phí đâu mọi người sẽ phải đánh đổi một cái gì đó là thời gian hoặc là công sức của mọi người ra, đúng không? Đó thì sẽ có hai cách như vậy cho mọi người. Từ để Angelix hỏi Sam thêm một cái này một chút xíu, đó là hey Sam, I have a little question, like do we have to have any NFT to play in the alpha test? Like we have to own a gun or a war machine or something like that to play the game? So if you buy NFT in the upcoming NFT drops, you will be able to access the game in the alpha. And you're not limited to the NFT that you purchase. We're going to let you try every vehicle, every character, everything. So you'll have total access to the game if you participate in the NFT drop.
until the game launches. Once the game is fully live, you will be restricted to the NFT that you actually own. Okay, got it. Thì Alice hỏi xem là kiểu chơi game thì có cần phải sở hữu NFT hay gì không? Ví dụ đặc biệt trong cái đợt alpha lần này á, thì có cần phải có NFT gì để mà mọi người có thể chơi không? Thì Sam nói là mọi người sẽ cần phải gọi là giữ NFT, có NFT ở trong ví thì mới có thể gọi là truy cập chơi sớm vào cái bản alpha test lần này. Và khi mà mọi người vào á, mọi người chỉ cần hold một NFT thôi, mọi người đã có thể vào chơi game, có thể trải nghiệm hết tất cả những cái vehicle, những cái gọi là những cái thiết bị giống như là xe tăng hay là xe chiến đấu, cỗ máy chiến đấu, machine này các thứ là mọi người có thể trải nghiệm được hết. Nhưng mà khi mà game ra mắt chính thức á, thì nó sẽ bị giới hạn lại bởi cái NFT mà mọi người đang sở hữu thôi. Còn bây giờ trong alpha test thì mọi người có thể trải nghiệm hết. Mọi người chỉ cần gọi là giữ một NFT là mọi người có thể trải nghiệm được hết những cái kia, gọi là trải nghiệm thôi mọi người, chứ không phải là sở hữu, trải nghiệm những cái vật phẩm còn lại trong game như thế nào đó. Đó, còn khi mà ra game thì mọi người sẽ sử dụng cái vật phẩm mà mình đang có để mà chiến đấu thôi. Okay. Thank All you right, for that information. Yes, that is really awesome. It's like a buffet when it's first started. Now you get to taste a little bit of everything, see what you like. So by the time the official launch is there, you know what you want to rock with. So that's really cool, really exciting. And I also think that it's fantastic that you guys are making it at a price point where a lot of people can afford to jump in and try the game out early, because that's definitely something a lot of games have not done, which I think has been a mistake in the short term. But I love to see you guys doing that. All right. So, ladies and gentlemen, that is going to actually wrap up the AMA. Thank you, Sam. Thank you, Jonathan, for sticking around here for, I don't know, I think we went like an hour and a half. So thank you so much for that additional time spent with us answering those questions. I know that those answers really mean a lot to the community and give us even more insight into what to expect for this really, really exciting game. I want to thank everyone for participating today. Thank you, Ancient8, for coming out and joining us on this AMA as well. For those of you that did have your question not answered today, we are going to link the social channels to Metalcore in the chat. So you guys please do go join them in their Discord. Please do join them on Twitter and throw those questions over to the team. I'm sure they'll get those answered for you. And for those of you who did get your questions selected, please do be sure to get in contact with our admin inside of our Discord channel so we can get you your whitelist spot. Sam, Jonathan, any last things you guys would like to share before you head out? I really appreciate the time. This is great. Thank you for great questions, and sorry, Alice, for all the long-winded answers. All right. Thank you guys. Really appreciated the time. I'm gonna go now call PokerStarter and this battle between PokerStarter. Get that riled up. The Ancient8 esport team is ready, man. Guns are loaded. They're ready to rock and roll. It'll be fun. I think the space definitely needs more of that, right? Some good old friendly competition. We're looking forward to it. Yeah. I mean, I think of it as there's no real such thing as competitors. We're all collaborating to make Web3 gaming what it can be. 100%. I look at it the exact same way. So I'm definitely looking forward to that 50 on 50. Let's do it. Let's do it. Thanks, guys. All right, guys. Thank you so much. Thank you. Yeah, ok, cảm ơn mọi người, cảm ơn tất cả mọi người đã tham gia vào buổi AMA ngày hôm nay của Ancient8 và Metalcore, và hy vọng là mọi người đã có được cho mình những cái thông tin cực kỳ bổ ích về tựa game Metalcore này và sẽ quyết định xem là có để dành tiền để mà mint trong cái đợt NFT drop của tháng 7 này không. Và tất cả mọi thông tin về Metalcore thì Alice đã có để một cái link của website Metalcore ở trong phần comment, ở trong phần chat rồi, mọi người có thể click vào để mà tìm hiểu thêm về dự án nha. Rồi mọi người cũng có thể join vào Discord của Metalcore để mọi người có thể chat chít và hỏi thêm những cái thông tin khác bên ngoài là trong buổi ngày hôm nay nữa. Hoặc là mọi người có thể theo dõi cái Twitter của Metalcore để có được những cái thông tin mới nhất đến từ Metalcore nhé. Và cảm ơn mọi người đã tham gia và đặt rất là nhiều câu hỏi, và cũng xin chúc mừng những bạn nào có câu hỏi được chọn ngày hôm nay nhé. Và ok, mọi người đừng quên follow Twitter của Metalcore cũng như là join vào Discord và đọc về những cái thông tin của Metalcore trên website nha. Okay, thank you, Sam. Thank you, Jonathan, for joining with us today. Yep. See you guys. All right, guys. We'll see you later. Take care. See ya. Bye. All right. Bye-bye. Okay, bye bye mọi người. Tạm biệt mọi người. Chúc mọi người có một buổi tối vui vẻ. Ố là la.